Chào mừng các bạn trở lại với kênh Cờ Tướng Bà Rịa. Trong video hôm nay mình sẽ gửi đến các bạn 3 ván đấu rất hay tại vòng 1 giải cờ tướng SEA Games 31 nội dung cờ tiêu chuẩn diễn ra sáng ngày hôm nay 16 tháng 5 2022. Mời các bạn thưởng thức biên bản ván 1 Đặng Cũ Tùng Lân và cao thủ Thái Lan. Sure. Sure.吃鸡，吃鸡，吃，吃，吃。Chơi đến đây cao thủ Thái Lan đã buông cờ nhận thua vì không thể nào đỡ được nước tướng 5 bình 6. Mời các bạn xem tiếp ván 2 ván cờ rất hay của cao thủ Singapore Ngô Tông Hàn.
是是是是，将军。是是是获下。Cho đến đây, cầu thủ Thái Lan đã buông cờ nhận thua. Mời các bạn xem tiếp ván 3 Vũ Quốc Đạt với cao thủ Malaysia.是
将军，吃，吃，吃，吃鸡，吃，将军，吃鸡，吃鸡，
吃。吃。将军，吃。吃。吃。吃。吃。将军，吃。将军，将军，再将。将军，吃。吃。
将军，吃，吃，Tướng 5, bình 4. Chơi đến đây hai bên đã đồng ý hòa. Rất tiếc cho Tiểu Bá Dương Vũ Quốc Đạt đã bỏ qua cơ hội chiến thắng. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay xin hãy like, đăng ký và chia sẻ để nhận video mới nhất.